Xin chào mọi người, hôm nay mình sẽ hướng dẫn đến cho mọi người cách làm bánh egg tart hay còn gọi là bánh trứng tart có vị cam nha. Đây là một loại bánh rất ngon và làm cũng rất là đơn giản nữa. Tại hôm nay mình sẽ xài vỏ bánh ngàn lớp đã được mua sẵn ở tiệm. Và nếu thích thì mời mọi người vào bếp cùng mình để làm món bánh này nha. Đầu tiên thì mình cần chuẩn bị phần nhân. Ở đây mình có là 6 lòng đỏ trứng đã ở nhiệt độ phòng. Mình sẽ cho vào đây là 130g đường và quậy đều. Nếu như mà bạn thích ăn ít ngọt hơn thì có thể cho bớt đường lại. Và mình sẽ quậy cho đến khi mà tan hết đường thì mình sẽ cho vào đây là 25g tinh bột bắp. Mình nhớ là rây vào một cái rây để cho nó được mịn trước khi mà mình cho vào trứng. Và bây giờ mình sẽ dùng cái phới lòng và sẽ quậy đều cho tan hết bột. Và bên này là mình sẽ bắt lên một cái nồi, mình sẽ cho vào đây là 400ml kem sữa và 200ml sữa tươi không đường. Sau đó mình sẽ làm nóng phần sữa này lên, nhớ là mình sẽ làm nóng thôi, không có đun sôi ha. Và mình sẽ cho vào đây là một muỗng canh. Cái vỏ cam đã được bào nhuyễn, nhớ là mình xài cam vàng và đã được rửa sạch. Sau đó mình sẽ dùng đồ bào và mình sẽ bào ra cái vỏ giống như thế này. Và mình sẽ cho vào trong lúc mà sữa nó nóng. Và khi mà sữa đã được nóng thì mình sẽ tắt khỏi bếp. Và mình sẽ đổ từ từ vào phần trứng giống như thế này. Mình sẽ đổ từng chút một và quậy cho nó tan. Sau đó mình sẽ tiếp tục đổ cho hết sữa. Và sau đó mình sẽ cho vào đây là nửa muỗng cà phê tinh dầu vani. Nếu như mà mình không có xài vị cam hôm nay thì mình sẽ cho là thành một muỗng cà phê luôn nha. Và mình sẽ quậy đều. Sau đó mình sẽ lọc hỗn hợp này qua một cái rây để cho cái phần kem trứng nó được mịn. Và nếu như bạn chú ý thì bạn sẽ thấy là những cái xác của cái vỏ cam mà mình bào ra nó còn dư lại ở trên đây. Thì nếu như mà mình thích, mình có thể bỏ một nửa phần vỏ xác cam này vào. Còn nếu không thì mình có thể chừa ra. Mình thì mình thích cái vị cam nhiều nên mình sẽ bỏ thêm cái xác cam này vào khoảng một nửa và mình sẽ quậy đều. Và sau đó mình sẽ bọc lại và mình sẽ bỏ vào tủ lạnh cho khoảng 30 phút trong lúc mà mình chuẩn bị phần vỏ. Và hôm nay cái phần vỏ ngàn lớp mà mình xài có là giống như thế này, nó gọi là puff pastry sheet. Và một hộp như thế này thì nó có 2 miếng. Và mỗi miếng như thế này mình sẽ dùng một cái khuôn ring khoảng 3 inch hay là 7cm và mình sẽ cắt ra được 9 cái hình tròn giống như thế này và cho 2 miếng thì tổng cộng là được 18 cái bánh cho hôm nay. Và mình sẽ cắt ra. Nếu như mà mình không có khuôn ring thì mình có thể dùng cái chén ăn cơm và mình úp lại để cắt ra được những cái hình tròn giống như thế này. Và đây là cái khuôn muffin mình sẽ xài để làm bánh egg tart hôm nay. Và trước khi mà cho phần bánh vào thì mình sẽ dùng cái dầu mà chống dính để xịt quanh cái vòng khuôn. Và mình sẽ trét sơ lại cho nó đều trên thành khuôn giống như thế này. Hôm nay mình xài cái khuôn muffin này thay vì xài cái egg tart, cái khuôn cho cái bánh trứng tart. Tại cái này nó rất là tiện và nó sâu hơn thì mình có thể đổ được nhiều nhân hơn. Rất là tiện cho những bạn mà không có cái khuôn egg tart đó. Và bây giờ mình sẽ cho cái phần vỏ bánh vào và mình sẽ dùng tay và dàn mỏng ở trên thành khuôn ra giống như thế này. Bây giờ mình sẽ làm một cái nữa, mình sẽ bỏ vào ấn xuống và sau đó mình sẽ
dùng mấy ngón tay và dàn đều cái phần thành khuôn ra. Rất là tiện và rất là nhanh. Mình sẽ tiếp tục làm như thế này cho tới khi mà hết vỏ bánh. Và bây giờ mình sẽ dùng một cái nĩa và mình sẽ đâm khoảng mấy lỗ ở dưới đáy của cái thành bánh giống như thế này. Lý do là cái bánh ngàn lớp khi mà nó được nướng nó sẽ nở rất phồng rất là cao, và mình muốn là cái đáy nó có được một cái lỗ khí để nó không bị phồng lên quá nhiều. Và bây giờ xong rồi thì mình sẽ đổ cái phần nhân vào. Nhớ là mình chỉ đổ khoảng 80 cho tới 90%, không có đổ đầy thành khuôn ha, tại vì khi mình nướng thì bánh nó sẽ được nở lên cả phần vỏ và phần trứng. Và bây giờ mình sẽ đem đi nướng ở 190 độ C hoặc 380 độ F trong vòng 30 cho tới 35 phút tùy theo lò nhỏ hay lớn, mình sẽ canh chừng ha. Và đây là bánh của mình sau khi ra lò khoảng 35 phút. Nhìn nó vẫn còn là sizzle hay là vẫn còn là nướng giống như thế này. Mình sẽ đợi ít nhất là 5 tới 7 phút cho bánh nguội trước khi mà mình gỡ bánh ra. Và bây giờ bánh đã nguội rồi, mình sẽ gỡ bánh ra và mình sẽ để trên cái khuôn rack giống như thế này để cho bánh nó nguội bớt một tí. Bánh rất là dễ lấy ra khi mà mình có xịt cái dầu mà chống dính thành khuôn. Ta-da! Vậy là bánh tart trứng có vị cam của mình đã xong rồi. Rất là đơn giản phải không nào? Bánh rất là ngon, bánh rất là thơm luôn. Đó, bây giờ mình sẽ xếp bánh vào thôi. Wow, nhìn quá là hấp dẫn luôn. Bánh này ăn phải là còn nóng một xíu thì nó ngon hơn so với bánh nguội. Và mình bóp thử thì mình cảm giác nó rất là nhẹ, bánh nó rất là giòn. Và bây giờ mình sẽ cắt ra thử cho mọi người xem nha. Thường thì mình thích cắn vào thôi, nhưng mà tại vì mình quay video nên mình sẽ cắt ra để cho mọi người xem ở bên trong nó giống như thế nào. Ta-da! Ai mà thích cái bề mặt nó được vàng hơn thì mình có thể nướng lâu hơn một chút nữa. Và bây giờ mình sẽ thử thôi. Wow, ngon quá chừng luôn. Cảm ơn mọi người đã theo dõi video này. Đừng quên là đăng ký và subscribe cho channel của mình. Cảm ơn mọi người rất nhiều. Bye mọi người.